Chị tên là Trần Thị Ngọc Linh. Chị sinh năm 1987. Chị sinh ra ở Gia Lai, quê gốc Bình Định. Chị vào Sài Gòn 2005, học mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh từ 2006 đến 2011. Cái lý do mà mình chọn hội họa là bởi vì cái con đường hội họa nó cho mình cái cảm giác về cái sự tự do. Khi mà học đại học thì mình muốn là cái bộ môn gì đó nó có những cái bản sắc Việt Nam, từ người Việt Nam. Đó là lý do mình chọn sơn mài. Mình sinh ra ở cái miền gần như là miền Trung Việt Nam mình, nên khi mình sinh ra ở miền Trung á, thì mình có những cái văn hóa ở vùng miền. Thì khi mà sáng tác nghệ thuật á, nó cũng trở thành một cái đề tài nó mang cái tính chất quê hương, nhiều cái cảm xúc về quê hương hơn. Những cái lễ hội, những cái dịp Tết thì cái văn hóa của người Việt đó nó ấp ủ ở trong bản thân mình. Nó thành ra là một cái nét người Việt, như là chiếc áo dài, như là những cái gì đó nó khắc ghi vào trong cái đời sống. Nó thành ra là mình muốn diễn đạt một cái gì đó nó có cái nét Việt Nam trên một cái nền chất liệu sơn mài. Những cái hình ảnh đó, những cái hình ảnh về tuồng cổ hay là hát bội hay là cái văn hóa quê hương á, thì mình đem mình gợi lại một phần nào trong số những tác phẩm mình có thôi. Nó làm cho bản thân mình á cũng thấy gần gũi hơn với cái tính dân tộc của mình. Cái mặt thì phần lớn là nó xuất phát ở trong miền Trung của Việt Nam mình. Ở trong miền Trung Việt Nam á, là có cái tuồng, có hát bội đó, thì là cái đó nó đi vào đời sống rồi. Cái chân dung nó cũng chỉ là những cái mặt nạ, và trên một cái nền kỹ thuật chất liệu đi thì lớp và mình muốn mang cái văn hóa về hát bội, tuồng ở trong miền Trung mình lên cái bề mặt đây, làm cho nó thay đổi về mặt thị giác. Ở trong học thuật á, là chọn cái sơn mài vẽ lặng, vẽ là nhiều lớp chồng lớp lên để mà mài ra. Và cái kỹ thuật này có phải là cái kỹ thuật nó dần như là mai một. Cái người chọn mà cái kỹ thuật vẽ nhiều lớp và mài phẳng ra gần như là cũng không phải là số nhiều. Gần như là ai cũng muốn đi lên những cái vật liệu mới, làm nhanh hơn, vẽ trên vải, trên capo hay là vẽ trên các cái mặt phẳng mica khác. Còn sơn mài vẽ lặng á, thì là nó nhiều cái công đoạn hơn và nó có vẻ chậm hơn. Đó là ít người chọn. Cái sơn mài á, là mình rất là ngưỡng mộ. Bởi vì mình thấy là trong cái sơn mài nó có một cái vẻ đẹp lộng lẫy của chất liệu. Cái sự lộng lẫy đó là sự lộng lẫy của vàng này, sự thấm đẫm của màu sơn son, sâu lắng của màu đen và cái sự sáng của trứng. Những cái yếu tố đó là mình lựa chọn để mình thể hiện trên bức tranh của mình. Đó thì cái kỹ thuật này á, là mình cũng coi như là mình thấy là mình kế thừa cái di sản của cha ông đi trước. Sơn mài truyền thống đối với mình là mình vẽ và mình mài phẳng ra, và cái đó là cái cách mà mình chọn để mà thực hiện những bức tranh của mình. Cái điểm thú vị ở trong sơn mài là sơn mài nó cho mình
nhiều cái trải nghiệm trên bề mặt. Thì có nghĩa là mình vẽ rất là nhiều các cái lớp khác nhau, và cái hình ảnh nó sẽ, khi mà mình mài ra, nó sẽ hiển lộ từng lớp lên. Nó gây ra một cái trạng thái cái gì đó mình phát minh ra, hoặc là được thấy những cái gì đó mới mẻ, không có chủ đích khi mà mình đặt các cái lớp màu lên nhau đó. Thì cái ngẫu hứng đó nó cũng cho ra cái sơn mài á, dù rất là to, rất là ấy, nhưng mà cái cảm giác nó vẫn nhẹ nhàng. Trong cái thời điểm hiện tại ở Việt Nam mình là có thể du nhập được rất là nhiều cái phong cách, nhiều nghệ sĩ, nhiều phong cách, và cái phong cách nghệ thuật nó cũng được hấp thụ, được kế thừa. Đối với bản thân của mình, tại sao mình chọn cái phong cách là biểu hiện hay là trừu tượng? Thì biểu hiện á, là cho mình những cái nét nó gần với lại cái tính cách của người Việt hơn, cái gì đó nó huyền bí, cái gì đó ẩn dụ. Biểu hiện ẩn dụ, những cái nét đó nó gần với người Việt. Và có nhiều cái khuynh hướng trừu tượng, giống như là ước lệ tượng trưng trong ca dao tục ngữ vậy. Linh gần như là rất là thích các cái nhịp điệu của đường nét á. Các cái nhịp điệu nó thay đổi và nó làm cho cái sự sinh động, cái nhìn đó, nó có sự sinh động. Và cái tạo hình của Linh thì làm cho các cái hình ảnh đó, nó trở nên cảm giác như nó sống động, nó chuyển động. Đó là cái cách mà mình rất là thích ở sơn mài. Mặc dù mình cẩm trứng hay là mình dán vàng hay mình đi tất cả cái nét, thì cái kết quả cuối cùng á, mình mong muốn là tấm tranh nó có cái sự lộng lẫy, nó vẫn có cái sắc vàng, sắc đen, hoặc là cái sự chuyển động của sắc trứng. Đó là biểu hiện thôi. Và tấm tranh nó cũng lúc nào nó cũng trong cái chừng mực của sự trừu tượng. Sơn mài trong hiện tại của mình á, khi mình thực hiện hàng ngày, mình đều làm nó, và mình thấy là sơn mài giống như là một lối sống á, giống như là một cái lối sống. Mình có thể là mình sử dụng cái chất liệu này để mà mình vẽ hàng ngày, và mình cảm thấy là cái chất liệu này là nó hợp với cái tính cách của mình nữa cơ. Sau 4 năm khi mà tốt nghiệp á, là 2015 khi mình trở lại Sài Gòn thì mình quyết định là làm sự nghiệp sơn mài, mình làm sự nghiệp hội họa. Bởi vì mình nghĩ là mình cần phải làm một sự nghiệp, mình cần một con đường để dấn thân. Thì lúc đó mình cũng đã là suy nghĩ rất là nhiều về cuộc sống, suy nghĩ rất là nhiều về cái cuộc đời này á. Mình thấy là đó là một cái cột mốc rất là quan trọng để bước đi. Khi mà mình suy nghĩ, mình giải mã các cái vấn đề về cuộc đời của mình, như là sinh ra để làm gì, hay là mình sinh ra chỉ để là cưới chồng, sinh con. Cái thời điểm cách đây 10 năm thì bắt đầu mình quay lại, mình suy nghĩ là bắt đầu phải từ bản thân của mình, phải từ bản thân mình quyết định là có giới hạn trong cuộc sống này, từ bản thân mình, như là việc ăn uống, như là việc suy nghĩ. Thì đó là thành một cái giới hạn, là mình quay về bản thân mình để mà mình chiến thắng bản thân mình. Mình đặt ra những cái giới hạn của bản thân mình để mình dừng lại ở trong suy nghĩ. Mình dừng lại, nhìn lại là mình đặt ra cho mình những cái giới hạn để mình làm sự nghiệp. Đó là lý do mà mình ăn chay, lý do mà mình suy nghĩ, mình dừng bớt lại. Nó cũng gần với cái tư tưởng Phật giáo. Từ cái khoảnh khắc mà mình cảm thấy là mình muốn dùng cái hội họa để mà mình tri ân, mình biết ơn cái quê hương đất nước, thì cái khoảnh khắc đó mình cảm thấy là mình biết vẽ. Mình biết vẽ chứ không phải là dùng hội họa làm phương tiện gì hết. Mà mình cảm thấy khi mà mình cảm thấy trong bản thân mình, trong cái tâm hồn của mình tri ân
quê hương, tri ân quê hương đất nước, nhớ tưởng đến những cái gì là di sản văn hóa, thì tự nhiên là mình cảm thấy là mình biết vẽ hơn. Mình sử dụng cái phương tiện này, phương tiện hội họa và chất liệu sơn mài để mình gắn kết với những cái suy nghĩ đó. Khi mà mình vẽ thì gần như là mình sẽ không có suy nghĩ nhiều, giống như là mình dừng lại những cái suy nghĩ, mình không có nghĩ về những cái tác giả khác, những bức tranh khác, mình không có nhìn lại những cái bức tranh cũ của mình không nhìn tới nữa. Khi mà mình đối diện với bức tranh mới, mình không có nghĩ về bức tranh đã cũ rồi, mình không nhớ tới nữa, thì mình mới bắt đầu được cho những cái bức tranh mới. Cái phần lớn là cái tranh của Linh nó xuất phát từ cái cảm giác về mặt cân bằng, về mặt thị giác, về mặt bố cục, màu sắc và cái chất liệu. Thì trên cái nền tảng đó là phần lớn là mình cũng dừng cái tâm trí của mình lại để mình phóng chiếu một cái ngôn ngữ về thị giác, thì để nó cân bằng về mặt nhịp điệu, về mặt bố cục. Thì khi đó làm tùy theo cái diễn biến của tấm tranh mà Linh sẽ đưa những cái hình ảnh gợi ý cho cái tấm tranh nó trở nên có một cái nội dung đó, và cái kỹ thuật đó, nó bắt đầu nó đi theo những cái nội dung đó để có mà một cái tác phẩm nó mang cái ý đồ, nó sẽ gần như là cái ý đồ nó sẽ đến sau cùng. Sống trong cái hiện tại, mình sống trong những cái bây giờ mình có thể làm gì, bây giờ mình có thể đặt những nhát cọ gì, mình bước vào cái hành trình vẽ là mình đặt những cái nhát cọ lên đó. Trong những cái nhiều khi là mình cũng không hẳn là mình có những cái ý tưởng gì cao xa hết, mà mình chỉ mang cái sự thanh tịnh thôi. Mình sẽ làm, mình sẽ dùng cái sắc độ đó, mình sẽ dùng những cái màu sắc đó, thì sau đó từ trong cái vô thức đó nó dẫn mình đi, nó dẫn dắt mình đi đến những cái đề tài cơ. Phần lớn á, mình dùng cái sự vô thức của mình đi, mình phải phóng chiếu một cái gì đó trên cái kỹ thuật đó thôi, để mà mình sử dụng cái sự nhận biết của mình trong cái khoảnh khắc này, trong cái hành vi này. Mình nhận biết mình đang sử dụng cái màu này, và để cho mình là nhận biết về cái hành động đó, và kết hợp với cái sự cân bằng ở trong cái bố cục. Thì cái sự cân bằng ở trong bố cục nó giống như là sự cân bằng ở trong cái tâm hồn của mình. Chính nhờ cái phương tiện hội họa nó làm cho mình cân bằng cái trạng thái tâm hồn của mình. Mình bước vào cái việc làm hội họa là mình bước vào một cái trạng thái mà nó làm cho mình sống trong hiện tại, và cái khoảnh khắc trong hiện tại nó sẽ làm cho mình cảm thấy sẽ hạnh phúc, và mình muốn cái thời gian mà mình làm việc đó nó như là ngưng lại, bởi vì mình đang sống trong hiện tại và mình cảm thấy rất là vui vẻ với cái việc làm của mình. Đó là cái lý do mà mình tận hưởng nhất khi mà mình bước vào cái con đường hội họa. Có thể là một bức tranh nó bắt đầu từ cái sự chủ động trong một chiều của sự nhận biết thôi. Thì mình nhận biết mình đang có mặt ở đây, và mình đối với chất liệu sơn mài thì nhiều lớp chồng lớp rồi, cũng là mài đi rồi, mình cảm thấy rất là vui. Và cái sau cùng á, cái hội họa này nó cũng dẫn dắt mình đi vào cái chủ đề, từ cái hành vi của nghệ thuật á cho đến cái sự nhận biết trong cái mảng miếng đó, xong rồi nó cũng dẫn mình đi đến những cái trạng thái nữa. Ví dụ như là trạng thái, ví dụ như bức tranh đó nó dẫn mình đi đến một cái trạng thái là mình muốn có một cái cảm xúc về quê hương đó, hay là một cái cảm xúc về những cái đường nét này, nó như là nó hiển lộ, nó gợi mở ra cho những cái bố cục và có những cái bố cục nó sẽ
nó sẽ đi đến những cái sự kết thúc khác nhau. Nó làm cho rất là mới. Với những bức tranh nó mình khởi đầu mình sống như vậy, và khi mà mình kết thúc á, thì cái bức tranh nó cũng dẫn mình đi đến những cái trạng thái khác nhau, và nó sẽ dừng ở một cái thời điểm. Có những bức tranh nó sẽ dừng ở những cái thời điểm của chính nó. Nó là cái tính cách của mình về ví dụ như cái nhận thức của mình về những cái đường lối đó, những cái tút tát màu, hay là những cái gợi ý đó, mình quay về trong chính mình và mình tìm thấy trong cái vẻ đẹp của những bức tranh nó khác nhau. Nên là có khi mình nghĩ là khi cái bức tranh này được công chúng hay là được mọi người thưởng ngoạn, xác định nó, phê bình nó ở một cái phong cách nào đấy, chứ còn mình nghĩ là đối với mình chưa hẳn là một cái lựa chọn. Nó là một cái lối vẽ, là một cái cách để mà mình thể hiện được cái trạng thái cảm xúc, cái sự bình yên của mình, cái sức trẻ. Từ mỗi bức tranh đó, mình có một cái đời sống, và mình cái năng lượng của nó toát ra nữa cơ. Đó, nên là bức tranh nó sống với mình rất là nhiều. Và mình đi qua sơn mài, và sơn mài cũng lại cho lại mình những cái trạng thái năng lượng tương tự